Có bao giờ là bạn cảm thấy bản thân chưa đủ tốt chưa? Với mình thì có, và kể cả những ngôi sao toàn cầu như là Rosé của Blackpink cũng đã từng cảm thấy là bản thân chưa từng tốt. Video này mình được truyền cảm hứng bởi bài phát biểu của Rosé trong buổi trao giải của lễ trao giải MTV MVA Award. Thì Rosé của Blackpink cũng đã chia sẻ là bản thân cô cũng đã từng cảm thấy là mình không đủ giỏi, cũng như là cô cũng từng hoài nghi về năng lực của bản thân. Và để vượt qua được cái chướng ngại tâm lý thì Rosé cũng đã phải làm việc với nhà trị liệu tâm lý. Nhờ đó thì cô mới dần cảm thấy là bản thân xứng đáng với những gì mình đạt được. Và cô cũng đã nhắc tới imposter syndrome, hay còn được biết tới là hội chứng kẻ mạo danh. Tìm hiểu một chút thì hội chứng kẻ mạo danh nói về việc là khi mà một người cảm thấy là họ không đủ giỏi, không đủ tốt để mà đạt được những cái thứ mà mình đã nhận được, cái kết quả, cái thành tựu mà mình có được, và họ luôn cảm thấy lo sợ tới một ngày nào đó thì người khác sẽ phát hiện ra họ chỉ là kẻ giả mạo, và tất cả những gì mà họ đạt được thì đều là dựa vào cái sự may mắn, chứ bản thân họ không đủ giỏi như vậy. Một vài triệu chứng của hội chứng kẻ mạo danh ví dụ như là luôn cảm thấy bản thân không đủ giỏi, luôn hoài nghi về năng lực của bản thân, hạ thấp năng lực của bản thân nè, sợ rằng mình sẽ không đáp ứng được kỳ vọng của người khác, đặt những mục tiêu rất khó và lại cảm thấy thất vọng khi không đạt được, cũng như là quy những cái thành công của mình là do các cái yếu tố bên ngoài chứ không phải là tự bản thân nỗ lực và đạt được. Hội chứng kẻ mạo danh có thể là có nhiều nguyên do để dẫn tới cái tâm lý này, có thể là do trong bối cảnh nuôi dạy của gia đình thường đặt nặng về thành tích, chủ nghĩa hoàn hảo, cũng như là những áp lực kỳ vọng cao của xã hội. Bản thân mình cũng là một người từng có tâm lý của hội chứng kẻ mạo danh. Mình nghĩ là bây giờ mình vẫn còn thôi, nó cũng chưa hết. Khi mà mình đạt được những cái thành tựu nhất định trong học tập thì mình thường cảm thấy là kết quả của mình nó cao hơn so với năng lực hiện tại, và mình hoàn toàn không xứng đáng. Mình cảm thấy cực kỳ tội lỗi khi mà kết quả mình đạt được càng cao thì cảm giác tội lỗi của mình lại càng lớn. Mình cảm thấy là mình như đang giành cái thành tựu của người khác, bởi vì năng lực của bản thân mình không hề đạt được cái mức đó, và mình cảm thấy rất tội lỗi cũng như là rất dằn vặt và lo âu. Khi mà mình soi xét lại quá trình trưởng thành và lớn lên, mình cảm thấy mình thường nhận được khá là nhiều cái lời phủ nhận về bản thân. Khi mà mình đạt được cái thành tích học tập tốt tới bao nhiêu thì mình cũng sẽ thường nghe những cái lời nhận định từ rất là nhiều người là cái thành tích mình có được có thể là do yếu tố này, do yếu tố kia, và thường mình không bao giờ được đánh giá cao dù cái kết quả mình đạt được nó có cao như thế nào. Cũng như là bản thân mình thì thường sẽ có sự so sánh với những người xung quanh, sẽ luôn có người giỏi hơn, vậy nên là mình luôn cảm thấy là mình không đủ, và mình luôn phải cố gắng thật sự rất nhiều để mà đạt được những cái thành tích tốt hơn, cũng như là bản thân không còn cảm thấy tội lỗi khi mà mình đạt được một cái thành tựu gì đó. Vậy thì liệu là khi mà mình có cái hội chứng kẻ mạo danh thì mình có thể làm gì để mà giải quyết nó? Mình không phải là một người có chuyên môn về tâm lý, mình không phải là bác sĩ tâm lý hay là chuyên gia tham vấn trị liệu. Với những vấn đề chuyên môn, mọi người có thể tìm tới những người có chuyên môn, những therapist, những nhà trị liệu tâm lý, cũng như là những bác sĩ tâm lý. Từ đó thì mọi người sẽ có được những cái buổi làm việc để mà có thể giải quyết cái vấn đề. Bên cạnh đó, tất nhiên là không phải ai cũng sẽ có chi phí để mà có thể tham gia những cái buổi trị liệu như vậy, tại vì chi phí thì cũng khá cao, và hiện tại ở Việt Nam thì để mà tiếp cận được thì cũng khá là khó. Đối với bản thân mình, trong quá trình trưởng thành và lớn lên thì mình cảm thấy đôi khi bản thân mình cần phải chậm lại một chút. Bản thân mình phải tự ngồi lại soi xét lại cái hành trình mà mình đã đi qua, mình làm rõ từng vấn đề, liệu cái thành tựu mình đạt được thì cái nỗ lực mình đã bỏ ra như thế nào, công sức của mình ra sao. Khi mà mình ngồi lại mình soi xét lại cái hành trình của mình thì mình nghĩ là mình hiểu rõ hơn về bản thân một chút, mình trân trọng cái sự nỗ lực của bản thân hơn. Rõ ràng là bản thân mình đã có rất nhiều ngày phải thức đêm, rất nhiều ngày mình bỏ thời gian vui chơi để mà mình dồn tâm huyết để mà mình đạt được cái mục tiêu của mình. Vậy thì tại sao mình lại không cảm thấy là bản thân xứng đáng khi mà mình đạt được cái kết quả đó, đúng không? Bên cạnh đó thì có một cái tips mình cảm thấy đó là mình có thể hạn chế lướt mạng xã hội. Rõ ràng là hiện tại trên mạng xã hội mình có thể thấy được rất nhiều người giỏi giang, lướt một vài video cũng sẽ thấy một người giỏi giang, họ đạt được những cái thành tựu rất là to lớn, và bản thân mình đôi khi sẽ tự trong vô thức thôi. Và nhờ hai cái việc đó thì mình cảm thấy là tâm lý của mình nó đã có sự ổn định và vững vàng hơn. Mình hy vọng là cái video này nó sẽ phần nào giúp được mọi người nhận diện được cái vấn đề nếu như mà mọi người có
những cái dấu hiệu nhất định của hội chứng kẻ mạo danh, cũng như là mọi người có thể có những cái cách làm việc phù hợp với bản thân để có thể cải thiện cái vấn đề và có được cái sự ổn định hơn ở trong tâm lý.